Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi xác nhận sẽ tham gia Thanh Đằng Yến, Trần Trường Sinh bắt đầu bài học đầu tiên cho tân đệ tử Lạc Lạc. Vừa bắt mạch, hắn đã biết Lạc Lạc xuất thân yêu tộc, nhưng không vạch trần nàng mà còn tìm ra con đường vận khí mới, giúp nàng thi triển thành công Trung Sơn Phong Vũ Kiếm, hoàn mỹ mà không cần hệ thống kinh mạch của con người. Chứng kiến kỳ tích này, Lạc Lạc càng thêm sùng bái thốt lên: "Tiên sinh, người thật là xuất sắc." Chiều hôm đó, cả hai lên xe ngựa đến tham dự Thanh Đằng Yến đêm đầu tiên. Cũng trong lúc này, Đường Tam Thập Lục bị sư thúc cấm túc, không cho ra ngoài vì Thánh Hậu nương nương sợ mất mặt trước khách quý từ phương Nam. Biết tiểu tử này chuyên gia gây náo loạn nên sư thúc mới phải nhốt hắn lại. Mặc dù vậy, con báo Thập Lục vẫn đang cố gắng thoát ra ngoài. Không lâu sau, Trần Trường Sinh và Lạc Lạc đã có mặt ở buổi tiệc. Vừa bước vào đã hấp dẫn sự chú ý của mọi người. Hầu hết bọn họ đều dùng ánh mắt khinh bỉ nhìn hai sư đồ. Đúng lúc này, một thiếu niên nhận ra Lạc Lạc, hắn là Trang Hoán Vũ, thiên tài xếp thứ 10 trên Thanh Vân bảng. Thấy gia nhân bước vào, Hoán Vũ cố ý đứng dậy, chỉnh trang y phục, mỉm cười chào hỏi để lấy lòng crush trước bao ánh mắt ngưỡng mộ của đồng môn. Tuy nhiên, Lạc Lạc ngơ ngác một lúc mới nhớ ra, nàng cười đáp xã giao rồi lập tức quay sang nắm tay áo Trần Trường Sinh trò chuyện thân mật, bỏ mặc Trang Hoán Vũ bẽ mặt đứng chôn chân tại chỗ, nhưng vẫn phải kìm nén cơn tức giận. Đúng lúc này, chủ giáo cũng tuyên bố Thanh Đằng Yến chính thức bắt đầu. Buổi tụ tập này là để chuẩn bị cho triều đình đại thí, được phân ra thi văn, võ và đối chiến 3 trận. Hôm nay chính là buổi thi võ. Ban tổ chức vừa tuyên bố lý do, giới thiệu đại biểu xong thì một thanh âm từ ngoài cửa vang lên nói: "Đường Tam Thập Lục đâu, mau lăn ra đây cho ta." Người tới chính là Thiên Hải Nha Nhi, tiểu quái vật của Sở Tông Tự. Đứng dẫn đại sảnh, Thiên Hải Nha Nhi lại lớn tiếng quát: "Tên phế vật quê mùa kia đâu, chẳng phải nói sẽ hạ gục ta sao, giờ lại như con rùa rụt cổ thế này, lẽ nào Thiên Đạo Viện là nơi nuôi rùa hay sao?" Mọi người xung quanh bàn tán sôi nổi, Trần Trường Sinh cũng có chút thắc mắc lý do vị bằng hữu này không xuất hiện, mà lúc này thấy Thiên Đạo Viện bị sỉ nhục, một thiếu niên đã tiến lên khiêu chiến với Thiên Hải Nha Nhi. Thiếu niên này là Hiên Viên Phá, sinh viên năm nhất của Học viện Trích Tinh. Sau một đòn va chạm, Thiên Hải Nha Nhi đã ép Hiên Viên Phá hóa thú, khiến cánh tay phải mọc lông đen dày đặc. Dù đỡ được một quyền, nhưng sự chênh lệch quá lớn, Thiên Hải Nha Nhi cảm thấy bị sỉ nhục vì đối thủ không gục ngã ngay, hắn điên cuồng tung đòn sấm sét tiếp theo. Khi Hiên Viên Phá đã bại, Thiên Hải Nha Nhi vẫn không dừng lại, hắn nở nụ cười tàn nhẫn nói: "Nghe nói yêu tộc các ngươi rất mạnh mẽ cơ mà." Lời vừa dứt, gã ta lại tung cú đấm bồi, bẻ gãy nát xương cánh tay phải của đối thủ. Cơ thể một thiên tài yêu tộc như Hiên Viên Phá chính thức trở thành phế nhân. Thấy Hiên Viên Phá bị người của học viện đưa đi, Lạc Lạc có chút bất bình, nàng liền quay qua phía Trần Trường Sinh lên tiếng nói: "Sư phụ, chúng ta đi xem tình hình của thiếu niên kia được không? Có lẽ y thuật của người có thể giúp được hắn." Vậy là hai thầy trò đứng dậy rời đi. Tuy nhiên, Thiên Hải Nha Nhi bất ngờ lớn giọng khiêu khích: "Các ngươi cho rằng Thanh Đằng Yến là nơi nào? Muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao?" Trần Trường Sinh lạnh giọng đáp: "Vậy theo ngươi, Thanh Đằng Yến là nơi nào? Lúc luận bàn võ thuật phải biết điểm dừng chứ. Bà này rõ ràng đã phân thắng bại, vì sao ngươi còn cố ý phế bỏ con đường tu hành của hắn?" Nghe một lời này, Thiên Hải Nha Nhi cười lớn, hắn ta kiêu ngạo nói: "To gan, ngươi là ai lại dám thất lễ với ta như vậy?" Sau khi Trần Trường Sinh xưng danh, tên gia hỏa kia cười khẩy quát: "Sớm nghe nói có một tên nhà quê mở lại Quốc giáo học viện, thì ra là ngươi. Nghe nói ngươi chính là bằng hữu của Đường Tam Thập Lục. Nếu hôm nay tên phế vật kia không đến, vậy thì món nợ này sẽ tính lên đầu ngươi. Mau dập đầu xin lỗi ta rồi đóng cửa Quốc giáo học viện, bằng không thì đừng trách ta vô tình." Không chấp nhận sự sỉ nhục này, Lạc Lạc phóng người lên đài, thanh âm kiên nghị nói: "Lạc Lạc, Học viện Quốc giáo, khiêu chiến Thiên Hải Nha Nhi." Ở phía đối diện, tên gia hỏa này nhìn nàng với ánh mắt khinh thường, rồi tung ra một quyền mang theo cuồng phong sấm sét. Nhưng Lạc Lạc không hề né tránh, nàng tung ra một quyền đối chọi trực diện, chỉ nghe rắc rắc một tiếng giòn vang, khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, ngón tay và xương cổ tay của Thiên Hải Nha Nhi vỡ vụn. Thấy cô nương kia không có ý dừng lại, Thiên Hải Nha Nhi tức giận quát lên: "Thánh Hậu nương nương là cô nãi nãi của ta, trên đại lục này có ai dám ra tay với ta?" Lạc Lạc quay đầu nhìn Trần Trường Sinh chờ đợi. Trần Trường Sinh trầm mặc rồi kiên định nói: "Đường Tam Thập Lục là bằng hữu của ta." Hiểu ý sư phụ, Lạc Lạc lướt tới như một cơn gió, tung cú đấm quyết định vào ngực Thiên Hải Nha Nhi. Tiếng xương sườn gãy vụn vang lên khô khốc, tiểu quái vật tung tự sở ngã gục, kinh mạch đứt đoạn, trở thành phế nhân. Thiên Đạo Viện giáo dụ thấy cục diện đã hoàn toàn mất kiểm soát, Thiên Hải Nha Nhi bị phế đồng nghĩa với việc hắn sẽ phải chịu trách nhiệm trước cơn thịnh nộ của Thiên Hải gia. Thẹn quá hóa giận, hắn ta quyết định ra tay tàn độc. Ngay lập tức, một luồng kinh khí cô đặc thẳng tắp của cường giả tụ tinh cảnh, sắc bén như dao, nhắm thẳng vào tiểu cô nương để diệt khẩu. Khoảnh khắc tử thân cận kề, Trần Trường Sinh không chút do dự lao ra chắn trước mặt đồ đệ. Sáng người hắn không cao lớn nhưng đủ để che chở cho nàng. Đối diện với thái độ của ban tổ chức, Trần Trường Sinh gằn giọng nói: "Thì ra triều đình Đại Chu đã mục nát đến mức này rồi." Lời vừa dứt, 3 cây kim châm đã xuất hiện trong tay hắn, sẵn sàng combat với cả Thiên Đạo Viện. Đến đây thì cũng hết tập 4 Trạch Thiên Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.